Tâm An mến chào cô chú, anh chị em và các bạn. Cải cúc tần ô, mình trồng ở trong chậu nó lớn nhanh như thổi luôn. Mới có 25 ngày thôi mà nó cao ghê chưa? Bây giờ khoảng chừng 20 phân rồi đó. Cái rau tần ô này mình trồng rất là dễ mà nó cũng nhanh lớn lắm. Vừa có rau sạch để dùng vừa trang trí luôn. Anh chị mình thấy có thích không nè? Đất trồng thì mình lấy mấy cái đất cũ á, rồi anh chị mình cho một ít xơ dừa vô. Ví như 2 phần đất thì mình sẽ sử dụng là 1 phần xơ dừa. Cái rau tần ô nó cũng dễ lên lắm, không có kén đất. Tiếp theo cái bề mặt ở bên trên, bây giờ Tâm An sẽ cho một ít cái phân trùng quế vô. Mình lấy khoảng chừng 3-4 cái nắm tay như vậy nè, mình rắc đều vô. Vì cái rau tần ô là cái rau ngắn ngày, cho nên anh chị em mình chỉ cần lấy một ít phân để trên bề mặt thôi. Cũng không cần phải trộn sâu ở bên dưới đâu. Nhưng có một cái điều lưu ý là đất nó phải tơi xốp nha. Nếu có đá sỏi gì đó thì mình sẽ lụm ra cho hết. Cái gói hạt giống rau tần ô này Tâm An mua có 10.000 thôi, nhưng mà nó nhiều lắm, ở bên trong quá chừng luôn. Cái chậu này nó cũng nhỏ nên Tâm An sử dụng khoảng chừng 1 muỗng canh thôi. Cái gói hạt giống 10.000 này nếu mình chia ra nhỏ như vậy á, mình trồng được 4-5 lần á. Bây giờ mình sẽ rắc cái hạt cho nó đều hết vào trong đất. Cái hạt rau tần ô nó rất là dễ lên nên mình không cần phải ngâm nước, cứ rắc vào trực tiếp luôn. Mình trồng cái cách này y như là ngày xưa mà làm lúa đó, hay nói là xạ lúa, chứ không phải là cấy lúa. Ở bên trên thì phủ một lớp đất mỏng. Anh chị mình phủ lớp đất mỏng thôi nha, đừng có dày quá. Mới gieo hạt xuống á, nhớ là phải tưới cho nó đẫm hết cái phần đất. Cái rau tần ô nó rất là nhanh lên, mình gieo xuống đất khoảng chừng 4-5 ngày là nó sẽ nảy mầm. Sau 5 ngày mình gieo hạt xuống đất á, thì bây giờ tần ô nó đã nảy mầm rồi. Có mấy cái rau khác thì nó lâu lên chứ tần ô thì nó nhanh lên lắm. Khi mà tần ô nó nảy mầm lên như vậy á, thì hàng ngày mình ra mình kiểm tra, anh chị mình sẽ thấy nó lớn lên từng ngày luôn. Nếu mà hàng ngày mình có cái nước vo gạo á, thì tưới vô càng tốt. Tiếp theo là Tâm An cho vô đây khoảng 1/3 muỗng cà phê bột ngọt. Bột ngọt nó sẽ giúp cho quá trình hấp thụ của cây tốt nhất. Cây cối mà Tâm An trồng đa phần là mình sử dụng cái nước vo gạo này mình tưới. Có khi mình chẳng cần phải bón phân gì hết á, mà nó vẫn tốt mà. Nhớ là mình phải khuấy cho cái bột ngọt nó tan ra hết á, thì anh chị mình mới tưới nha. À mà quên nữa, cái nước vo gạo là mình sử dụng 1 lít, rồi cái bột ngọt là 1/3 muỗng cà phê nha. Lúc này thì cái rau tần ô nó đang cần cái sự hấp thụ dinh dưỡng. Bây giờ mình tưới vào ngay cái thời điểm này á, nó sẽ giúp cho cái cây rau tần ô phát triển rất là tươi tốt. Cái chậu rau tần ô ở đây mình trồng được 17 ngày rồi. Ngay cái thời điểm này á, nó cao khoảng chừng như là 5-6 phân rồi. Lúc này mình sẽ bổ sung thêm cái phần dinh dưỡng cho rau tần ô. Anh chị mình sẽ sử dụng cái phân trùng quế. Cái gói phân trùng quế này nó có mấy chục ngàn thôi, mà mỗi lần mình bón á, ít à, không có nhiều đâu. Mình mua một bịch như vậy mình xài biết chừng nào mới hết. Với cái chậu rau tần ô này á, thì phân trùng quế anh chị mình sử dụng khoảng chừng 2-3 cái nắm tay thôi. Mình nắm ở trong tay vậy nè, rồi mình rải đều vô. Cái rau tần ô là rau ngắn ngày, nên mình bón phân trùng quế mình rắc đều vô vậy nè. Nó sẽ hấp thụ dinh dưỡng rất là nhanh.
Cái rau tầng ô mình trồng được 17 ngày, lúc này nó cao mới có chừng 4-5 phân thôi. Chứ tuần sau á, anh cha mình sẽ thấy nó cao lên rất là nhanh. Nó sẽ lớn lên từng ngày trông thấy luôn. Để cái phân trùng quế nó không có dính trên lá, mình lấy cái tay nè, mình phủi phủi cho nó rớt hết cái phân xuống đất luôn. Mình trồng rau như vậy vừa có rau sạch để ăn, rồi vừa trang trí luôn, nó rất là đẹp. Hàng ngày thì cô chú anh chị em mình tưới nước nó một lần thôi, sáng hoặc là chiều. Mà khi mình tưới nước á, mình nên sử dụng cái bình xịt để mình tưới. Nếu có đất cát sâu rầy, nó cũng sẽ làm sạch luôn. Cái chậu rau tầng ô lúc này nó được 25 ngày. Cô chú anh chị em mình thấy nhìn có mê không nè. Vào cái thời điểm này nó cao khoảng chừng 20 cm rồi đó. Lúc này mình có thể thu hoạch được, hoặc là mình có thể chờ thêm vài hôm nữa. Nhưng mà Tâm An thấy á, là mình để thêm 5 ngày nữa thì chắc có lẽ nó sẽ tốt hơn. Ở trong khuôn viên nhà mình có trồng 1-2 cái chậu rau như vậy. Nó vừa có rau sạch để ăn, rồi mình vừa trang trí luôn. Nhìn nó rất là đẹp và dễ thương. Có cái chậu hoa tím này là hoa dạ ấn thảo. Tâm An đang chiết nó ra. Để vài hôm thành công rồi Tâm An sẽ chia sẻ video nha. Hàng ngày thì Tâm An vẫn sử dụng cái nước vo gạo để mình tưới nó vô. Mình tưới nước vo gạo khỏi cần phải bón phân gì hết. Khi mình tưới nước trực tiếp á, mình phải lấy cái tay mình ria nước ra cho nó nhỏ lại. Nếu mình tưới mạnh quá cái rau tầng ô nó dễ bị ngã xuống lắm, nên mình tưới nhẹ nhẹ thôi. Với cái chậu rau tầng ô như vậy á, thì anh chị em mình có thể thu hoạch được nhiều lần, chứ không phải là mình chỉ thu hoạch được một lần không đâu. Nếu mà mình có cắt rau tầng ô á, thì mình ngắt nó ra vậy nè, hoặc là mình lấy cái kéo, mình sẽ cắt cái phần ngọn đi, còn mình chừa lại cái phần gốc. Vài hôm á, cái phần gốc nó lại phúng cái đọt non lên tiếp. Nhớ là sau khi mình thu hoạch thì mình cũng bón thêm cái phân trùng quế vô, rồi khoảng chừng 5-10 ngày sau thôi là chồi non nó sẽ phúng lên rất là cao. Và video hôm nay Tâm An chia sẻ cách trồng rau tầng ô trong chậu đến đây cũng tạm kết thúc. Mến chúc tất cả các bạn và gia đình thật nhiều sức khỏe và bình an. Tâm An xin chào và hẹn gặp lại tất cả các bạn ở video kỳ tới.